Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 137, sau khi Vương Lâm dọa Thiên Quỷ Tử mất mật, anh ấy lập tức đến Đại Náo huyện gia, công kích trận pháp vô cùng quyết liệt. Lúc này, sau khi triệu hồi lôi thú, chỉ thấy từng đạo lôi đình từ Cửu Thiên như vạn tiện trút xuống nhà tổ huyện gia. Đại trận họ tộc vốn vững chắc bắt đầu xuất hiện những gợn sóng dữ dội, ánh sáng phòng hộ liên tục nhấp nháy trước sự tấn công cuồng bạo của lôi điện. Phía dưới, nhìn lôi thú mang theo lôi điện tấn công vào đại trận, huyện Phong Thần sợ hãi nhìn lão tổ huyện gia vội vàng nói: "Lão tổ, đây là lôi thú đại biểu cho lôi tiên điện. Lão tổ, chỉ vì một ngoại nhân mà dẫn đến hạo kiếp, việc này không đáng. Tất cả các ngươi ngậm miệng lại cho lão phu." Nói rồi, lão nhìn lên bầu trời đang rung động ầm ầm sau từng đợt công kích của Vương Lâm. Yên lặng một hồi, lão nhìn Vương Lâm quát: "Xuất kiếm ra đi." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lệnh lùng lôi tiên vệ ra phóng thẳng về phía trước, trực tiếp đánh một quyền xuống đại trận. Một quyền đánh vào, trận pháp này lập tức phát ra âm thanh vỡ nát, kinh khí kinh người bạo phát tản ra khắp nơi này, làm toàn bộ huyện gia rung động. Chưa dừng lại, tiên vệ lại một lần nữa vung tay, nó tung quyền dày đặc như mưa rào mạnh mẽ đánh xuống đại trận. Lôi thú lại gầm lên, toàn thân lóe ra điện quang cũng không ngừng phát uy. Đến đây, hàng trăm tộc nhân huyện gia run sợ nói: "Lão tổ, người hãy suy nghĩ lại đi, không thể như thế này được." "Phong Thần, người cũng không đồng ý với lão phu phải không?" Phong Thần không dám, chỉ có điều lão tổ, người này có được lôi thú, khôi lỗi âm dương hư thực, một người như thế, chúng ta nên kết giao hay gây thù. Việc này lão phu tự biết chừng mực, người không cần nói nữa. Nếu người này không phá được trận pháp thì thôi, nhưng nếu trận pháp bị phá thì Phong Thần sẽ lập tức rời đi để phòng vạn nhất. Cùng lúc đó trên bầu trời, dưới sự công kích không ngừng nghỉ, đại trận đã có dấu hiệu suy yếu. Đến đây, Vương Lâm trong tay lập tức xuất hiện một thanh cự kiếm, theo tinh khí thần của Vương Lâm ngưng tụ, cự kiếm cũng dần hóa khổng lồ. Khi nhân kiếm hợp nhất, cuối cùng Vương Lâm nâng kiếm tiên trong tay lên trời cao rồi bổ xuống quát: "Trảm La Quyết." Một kiếm này như khai thiên tích địa, như muốn làm tê liệt thiên địa từ trong hỗn độn ầm ầm bổ xuống đại trận. Thấy thế, huyện Phong Thần giật mình sợ hãi nói: Đây là quy tắc." Cùng lúc đó ở rất xa, cho dù là Thiên Quỷ Tử cũng phải kinh hãi. Chắc chắn không phải người của lôi tiên điện thì không thể làm được như vậy. Thanh âm hắn vừa dứt, một kiếm đâm xuống. Trong phút chốc, huyện gia đại trận chưa thực sự tiếp xúc và bị công kích nhưng cũng đã sụp đổ. Sau một kích đó, sắc mặt Vương Lâm tái nhợt. Còn bây giờ, toàn bộ huyện gia đã rơi vào sợ hãi. Ánh mắt của huyện vô tình âm trầm, lão nhìn thẳng vào Vương Lâm lạnh giọng nói: "Lão phu đã xem thường ngươi, với tu vi vấn đỉnh, không ngờ ngươi lại nắm giữ kiếm thức có ẩn chứa quy tắc bậc này. Kiếm thức này nếu lấy tu vi ở bước thứ 2 để thi triển, ta còn để vào mắt. Đáng tiếc, ngươi phá đại trận của huyện gia ta thì hôm nay ngươi xong đời rồi." Dứt lời, lão gầm lên quát: "Mời tổ ngọc." Thanh âm vừa vang lên, từ bên trong nhà tổ của huyện gia bỗng nhiên dâng lên một đạo lực lượng mênh mông, một viên ngọc giản xuất hiện. Làm xong, lão dì kia lẩm bẩm: "Đáng tiếc, di bảo của tổ tiên đã mất tích cùng với huyện vô tướng, nếu không cũng không cần mời ta phúc trạch ngọc giản." Lời lão vừa dứt, ngọc giản hóa thành một thân ảnh khổng lồ cao vạn trượng. Thấy thế, huyện Phong Thần chắp quyền trầm giọng nói: "Lão tổ, đây là việc của người và huyện Bi, ta thân là tộc trưởng của huyện gia, có quyền đặt huyện gia ra ngoài chuyện này." Nói xong, hắn ngẩng đầu nhìn về phía Vương Lâm chắp quyền nói: "Đạo hữu, tại hạ là tộc trưởng huyện gia, nhưng vừa rồi tại hạ đã nói, việc này là ân oán cá nhân, huyện gia ta không tham dự, mong đạo hữu phân rõ đúng sai." Nghe vậy, huyện gia lão tổ cười âm trầm, lạnh lùng quét mắt một vòng, chậm rãi nói: "Một đám phế vật." Nói xong, hắn ngẩng đầu nhìn thẳng về phía Vương Lâm, tay phải bấm quyết chỉ giao quát: "Phúc trạch ngọc giản, lấy mạng hắn." Bóng người do ngọc giản hóa thành nghe vậy, liền bước lên một bước, mang theo uy áp hướng về phía Vương Lâm. Thấy thế, thiên vệ khôi lỗi cùng lôi thú chợt lóe lên, đi tới bên người Vương Lâm. Nhìn cảnh tượng đó, huyện gia lão tổ cười lạnh nói: "Tiểu bối, trừ bỏ kiếm khí, ta xem ngươi còn có được thủ đoạn nào nữa." Nghe vậy, Vương Lâm bình tĩnh từ từ nhắm mắt lại rồi lẩm bẩm: "Mọi việc trên thế gian này không thoát khỏi nhân quả, ngày đó gieo nhân, hôm nay gặt quả, chỉ có giải quyết xong nhân quả, khiến cát bụi về với cát bụi thì mới công bằng với một đoạn luân hồi." Nói rồi, trong đại não của Vương Lâm thì thầm vang lên thanh âm nói: "Trận chiến này chấm dứt, thả ngươi tự do." Dứt lời, một tiếng giống vang từ trong nguyên thần của Vương Lâm lập tức vang ra. Trong tiếng giống vang này lộ ra một cỗ ma khí nồng đậm khắp đất trời. Tiếp theo, đỉnh đầu Vương Lâm thoát ra khói đen dày đặc. Khói đen này hình thành một ma ảnh, một sừng trên đỉnh đầu Vương Lâm, đó chính là tán ma. Nháy mắt khi tán ma xuất hiện, sắc mặt của huyện gia lão tổ tái nhợt, lão lùi lại vài bước, kinh hãi nhìn ma ảnh. Còn tán ma vừa thoát ra, nó đã liền biến ảo cười khằng khặc, hóa thành một bóng dáng khổng lồ nói: "Tiểu tu sĩ, bản ma thực hiện ước định với ngươi, ta sẽ lấy mạng tên này giúp ngươi, nhưng sau khi xong việc, ngươi không để bản ma rời đi, ta sẽ liều mạng. Sau khi trận chiến này chấm dứt, ta sẽ thả tự do cho ngươi." "Được." Nói rồi, tán ma cười lớn, nhoáng lên một cái hóa thành ma khí chui vào cơ thể của Vương Lâm, khiến hắn hóa ma, khải giáp một lần nữa tái hiện.
Nháy mắt khi tà ma dung nhập, nó điều khiển thân thể Vương Lâm lao thẳng về phía hư ảnh của tiên nhân khổng lồ kia rồi đánh ra một quyền. Thấy vậy, hư ảnh kia cũng mau chóng đón đỡ. Giữa không trung, hai hư ảnh khổng lồ liên tục va chạm, tạo nên từng trận rung động. Thế nhưng, chỉ đấm đá vài quyền, tà ma đã liền đẩy lùi hư ảnh tiên nhân. Sau đó, thanh âm rùng rợn vang lên quát. Chỉ là hóa tiên thuật, chẳng qua chỉ là một loại thứ thần thông của một chi nhánh của cổ yêu bộ tộc mà thôi, cũng dám thi triển trước mặt ta. Dứt lời, Vương Lâm bị cổ ma khống chế, tay phải chỉ lên trời, quát khẽ. Cổ ma! Thanh âm vừa thốt ra, bàn tay Vương Lâm vung lên hình thành một ma chảo lớn đến mấy trượng, ập xuống mặt đất rồi quát. Rút ra tinh hồn! Nháy mắt, thiên huyễn tinh bỗng rung lên, một cỗ ma khí từ trên mặt đất dâng lên rồi bay vào người tán ma làm hắn ngày càng mạnh. Đến đây, tay phải tán ma vung lên, lập tức hướng về thiên nhân hư ảnh kia đập tới. Tiên nhân hư ảnh cũng bước về phía trước một bước, đánh ra một quyền ngưng tụ toàn bộ lực lượng đất trời. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, âm thanh nổ vang dữ dội vang ra khắp thiên địa. Mặt đất chấn động, sinh ra một cỗ khí lãng mãnh liệt, từ giữa không trung gào rít tản ra bốn phía. Cuối cùng, chỉ thấy hư ảnh tiên nhân trên bầu trời sụp đổ, hóa thành từng làn khói nhẹ, rồi tiêu tan trở lại thành một khối ngọc giản, rồi vỡ vụn hóa thành tro tàn. Thế nhưng bất ngờ, từ ngọc giản đó lại tản ra một tầng phòng ngự. Đáng tiếc, đạo phòng ngự này cũng không chống cự được lâu. Bên dưới quần sáng, sắc mặt của huyện gia lão tổ tái nhợt nói: Liễu Mi, sư phụ, ta mà đi ra thì chắc chắn phải bỏ mạng dưới tay hắn. Liễu Mi, không ra người cũng phải bỏ mạng, không bằng ngươi đem ý cảnh cho lão phu, để lão phu đạt tới vô tướng thiên ma đạo để liều mạng với hắn. Được, ta đồng ý, nhưng ngươi phải đáp ứng ta hai chuyện. Nói đi. Chuyện thứ nhất, giúp ta lấy mạng Vương Lâm. Được, lão phu sẽ làm hết khả năng giúp ngươi hoàn thành ước nguyện này. Chuyện thứ hai, nếu ngươi không lấy mạng được Vương Lâm thì hãy đem túi trữ vật này giao cho hắn. Dứt lời, từ trong tay Liễu Mi xuất ra một túi trữ vật. Nhìn túi trữ vật này, đôi mắt nàng lại hiện ra một chút chua xót. Thấy vậy, huyện gia lão tổ nhướng mày nhưng cũng gật đầu. Còn tán ma, hắn khống chế thân thể của Vương Lâm, hắn đánh từng quyền xuống quần sáng rồi lớn tiếng quát. Vỡ! Thanh âm vừa dứt, một đòn đánh ra, đạo bảo hộ cuối cùng của ngọc giản lưu lại cũng bị phá nát. Sau đó, Vương Lâm đạp chân xuống chậm rãi tiến về phía trước. Cùng lúc này dưới mặt đất, Liễu Mi đang khoanh chân, phía sau nàng là huyện gia lão tổ, tay phải đặt lên đầu Liễu Mi, tựa như đang hút lấy khí tức quỷ dị. Thấy vậy, tán ma giật mình nói: "Tiểu tử ngươi tu luyện thần thông không tồi, không ngờ còn có biến hóa của cổ ma bộ tộc ta." Lời này vừa dứt, lão già huyện vô tình mở trừng hai mắt, thân thể bay lên không trung, đồng thời phía dưới, thân thể Liễu Mi cũng sắp tan biến. Một lát sau, lão già này mới mở bừng hai mắt, rồi nhìn tán ma trong cơ thể Vương Lâm quát: "Lão phu chỉ có một thức thần thông, ngươi có dám tiếp không?" Đáp lại, tán ma cười lớn nói: "Thi triển ra ta xem." Nghe vậy, huyện gia lão tổ nhắm hai mắt lại, lão hấp thu ý cảnh của Liễu Mi, thu hồi tiên lực trên người nàng giúp tu vi khôi phục. Tiếp theo, lão liền thi triển vô tướng thiên ma đạo, chấp nhận hy sinh thân thể để nguyên thần đạt tới trạng thái vô tướng, biến ảo ra vô số hư ảnh, ma khí tức khủng bố khắp bốn phương tám hướng. Thấy thuốc bổ đã tới, tán ma từ mi tâm của Vương Lâm bất ngờ lao ra cười nói: "Thật là đại bổ, cảm ơn ngươi đã đem thứ này để hiếu kính ta." Dứt lời, tán ma bay tới há miệng nuốt chửng hơn phân nửa các hư ảnh vô tướng như một loại thuốc bổ đại bổ, khiến toàn bộ hư ảnh vô tướng tiêu tan hoàn toàn. Đã không có tán ma, Vương Lâm khôi phục quyền khống chế thân thể, thân mình hắn nhoáng lên, đi từng bước tới trước người Liễu Mi đã mất đi sức sống. Bên kia, chưa kịp thi triển đã bị tán ma cắn nuốt, tất cả hư ảnh được biến ảo ra đã hoàn toàn biến mất, để lộ ra thân thể lão tổ huyện gia. Đến đây, thân mình của huyện gia lão tổ nhoáng lên, chuẩn bị bỏ chạy. Đáng tiếc, tán ma chỉ cười lớn, ma khí bạo phát khóa chặt thân thể lão tổ. Cuối cùng, tán ma lao tới một hơi, nuốt lão giả huyện vô tình vào trong bụng. Làm xong, tán ma nhìn Vương Lâm nói: "Tiểu tử Vương Lâm, bản ma đã hoàn thành hứa hẹn, ta đi đây." Dứt lời, hắn dẫm chân một cái hướng về phía hư không, nháy mắt đã biến mất. Và liệu rằng tiếp theo, tập 138 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!